Nhân dịp đầu xuân mới, Phạm Thành Biên xin được gửi tới tất cả quý vị nhà đầu tư một năm mới giàu sức khỏe, hạnh phúc, an khang và đặc biệt đầu tư luôn thành công cho tất cả các thương vụ đầu tư của mình. Và cái chủ đề rất là tuyệt vời ngày hôm nay tôi xin được gửi tới quý vị nhân dịp ngày đầu tiên của năm mới. Đầu tư gì để tiền đẻ ra tiền trong năm 2022? Đây là một cái chủ đề mà được rất là nhiều các bạn inbox hỏi tôi trong giai đoạn qua. Năm 2022 thì đầu tư vào những cái gì để tiền đẻ ra tiền? Một nội dung rất là tuyệt vời đúng không ạ? Trong cái nội dung ngày hôm nay thì tôi xin được đề cập tới 3 cái lớp tài sản. Lớp tài sản đầu tiên đó là chứng khoán, lớp tài sản thứ hai đó là đầu tư vào vàng, và lớp tài sản thứ ba đó là một cái lớp tài sản rất là mới có tên là tiền tệ kỹ thuật số. Vâng, một trong ba cái lĩnh vực này thì có cái ưu nhược điểm gì hoặc là có cơ hội gì khi đầu tư ở trong năm 2022? Thì trước tiên tôi muốn được nói đến là đầu tư vào chứng khoán. Thế vậy là trong năm 2021 thì chúng ta nhìn thấy được một cái thành tựu rất lớn ở trong chứng khoán Việt Nam, cũng như là cái sức tăng trưởng mạnh mẽ của chứng khoán châu Âu cũng như châu Mỹ. Tuy nhiên có một vài cái thị trường chứng khoán châu Á thì chưa thực sự là bứt phá, nhưng phải nói rằng là chứng khoán Việt Nam trong năm 2021 là một năm vô cùng tuyệt vời đúng không ạ? Có những mã tăng trưởng tới 3, 4, 5 lần và làm cho nhà đầu tư hết sức là hào hứng, hứng khởi với những cái thương vụ đầu tư của mình. Tuy nhiên khi bước vào đầu năm 2022 đã có những cái biến diễn ra nhất định trên thị trường chứng khoán trong nước. Vậy liệu như cái xu hướng tăng trưởng mạnh mẽ của năm 2021 thì có được tiếp diễn cho năm 2022 không? Thì tôi xin phép được phân tích những cái xu hướng, và ở đây là một trong những cái phân tích độc lập từ cái trải nghiệm của tôi cũng như là cái cách nhìn nhận của tôi. Có thể nó đi ngược lại hoàn toàn với đám đông ở ngoài kia, thì quý vị coi như đây là một cái bài tham khảo cho mình cho những hoạt động đầu tư trong năm mới. Đầu tiên tôi xin muốn nói đến thị trường chứng khoán. Xin mời quý vị nhìn lên màn hình. Trước tiên tôi muốn nói đến chứng khoán Mỹ trước. Với cái chỉ số S&P 500 thì năm 2021 là một năm phải nói là cái đà tăng trưởng rất là mạnh. Mở phiên của năm 2021 có giá là 3.750 điểm chỉ số, mà kết thúc những cái ngày cuối cùng của năm là đạt tới 4.800 điểm chỉ số. Đây là một cái đà tăng rất là tuyệt vời của năm 2021. Thế vậy ngay khi bước vào đầu của năm 2022 thì chúng ta đã thấy là có 3 tuần, 4 tuần liên tiếp sụt giảm. Đấy các bạn thấy không ạ? Và cái tuần đêm giao dịch ngày hôm qua điểm thấp nhất là có giá tới là 4.211. Thế vậy là xu hướng của cái thị trường chứng khoán quốc tế là nó sẽ có xu hướng như thế nào? Thì đối với cá nhân tôi nhận định ở quanh cái khu vực này nó đã tạo thành một cái đỉnh ngắn hạn là đỉnh T2, và trong ngắn hạn thì nó sẽ có một nhịp điều chỉnh từ T2 đi về L2 và đi với 3 trạng thái là đi với 3 nhịp sóng là A, B và C. Thế vậy là với 3 cái nhịp sóng này thì chúng ta sẽ thấy là chắc chắn nó sẽ không thể nào mà đi nhanh được. Và cách nhận định của tôi là nó ít nhất là cũng phải hết quý 2 của năm 2022 thì cái nhịp L2 này mới kết thúc, và lúc đấy thì bắt đầu nó mới tạo ra được một cái đà tăng mới. Tuy nhiên các bạn có thể nhìn ở đây. Các bạn có thể nhìn ở trên đây, các bạn có thể nhìn vào đây. Đây là một trong những cái hệ thống chỉ dẫn mà tôi hay sử dụng. Ba cái đường phía trên này đã cảnh báo có một cái nhịp điều chỉnh ngắn hạn. Đây tôi nhìn gần hơn vào đồ thị tuần thì chắc hẳn là nó cần phải có một cái nhịp điều chỉnh và phục hồi để cho cái cảnh báo này nó về cái vùng đáy, vùng 20 thì nó mới lại đi vào cái đà tăng trưởng tiếp. Thưa quý vị, đấy là với chứng khoán, chỉ số chứng khoán S&P 500. Thế vậy đối với chứng khoán trong nước thì sẽ như thế nào? Xin mời quý vị cùng nhìn lên màn hình, theo dõi chỉ số VN Index. Đây là chỉ số VN Index mà đây là đồ thị D1. Nếu như chúng ta nhìn toàn cảnh từ rất là xa phía dưới này, thì anh chị đã theo dõi các cái bài phân tích của tôi trong năm qua thì chúng ta đã hiểu được cái mã kênh của cái chỉ số này rồi. Ở trong ngắn hạn thì tôi vẫn nhận định là đây nó cũng giống như ở trên thị trường tài chính quốc tế thì sẽ có một nhịp điều chỉnh từ T2 về L2, và đây đã kết thúc cái điểm A rồi, và quanh cái khu vực này trước Tết âm lịch thì chúng ta sẽ có một cái nhịp là nhịp phục hồi từ A lên B, và từ đây vào đầu năm mới thì nó sẽ có một nhịp điều chỉnh tiếp tục từ B đi về C dưới này, L2 dưới này. Và thưa quý vị, cái nhịp điều chỉnh từ T2 xuống L2 này thì tôi cũng nhận định nhanh nhất thì nó cũng phải độ khoảng giữa hết quý 1 và nửa của quý 2. Có nghĩa là vào khoảng tháng 4, tháng 5 thì cái nhịp điều chỉnh này nó mới được kết thúc. Và nhanh thì nó cũng phải hết mùng 1 tháng 4 thì cái nhịp điều chỉnh này nó mới kết thúc được. Thế vậy là khi mà cái điều chỉnh diễn ra như thế này thì sẽ làm cho nhà đầu tư bị ảnh hưởng, đặc biệt là nhà đầu tư F0. Bởi vì là những nhà đầu tư F0 thì chưa có kiến thức này, chưa có kinh nghiệm này, và chưa có những cái trải nghiệm thực tiễn trên thị trường, làm cho khi thị trường sụt giảm một cái thôi là họ sẽ hoang mang. Có người thì bán cắt lỗ và có người thì đã bị cô margin, làm cho thì cái lực bán lại càng bị bán mạnh ra. Thế vậy là
Khi chúng ta đầu tư vào thị trường tài chính thì ở đây đòi hỏi phải có những cái kiến thức và kỹ năng nhất định, chứ đây nó không phải là một cuộc chơi. Chính vì vậy cho nên chúng ta cần phải có kiến thức, kỹ năng, và kiến thức và kỹ năng đấy cần được tôi luyện, cần được trải nghiệm trên thị trường nữa, thì lúc đấy chúng ta mới có được những bản lĩnh để chúng ta có thể duy trì được những trạng thái. Khi được có những cái biến bất ngờ xảy ra thì chúng ta sẽ giữ được cái tâm thế bình an, không quá hoảng loạn và làm cho thị trường kém tích cực đi. Cá nhân tôi thì vẫn nhận định thị trường chứng khoán Việt Nam là một trong những kênh đầu tư tiềm năng, và cái tiềm năng này nó có thể kéo dài trong vòng 10-15 năm tới, bởi vì cái quy mô của thị trường chứng khoán trong nước nó vẫn còn rất nhỏ. Nhưng trên hết chúng ta cần phải có những kiến thức và kỹ năng để tìm được những cái điểm vào thị trường nó có giá tốt nhất. Bước sang lớp tài sản thứ hai được mọi người rất là quan tâm, mà trong cái bài phân tích hôm nay tôi muốn đề cập tới, đó là thị trường kim loại quý. Với thị trường kim loại quý, năm 2021 là một năm giảm điểm. Ở năm 2022 là một năm tăng trưởng rất là mạnh, nhưng năm 2021 thì đó là một năm giảm điều chỉnh. Điều chỉnh từ một vùng 1.900 mà kết thúc phiên của năm loanh quanh cỡ khoảng 1.800. Có nghĩa là gì? Nó giảm gần 100 đô trên một ounce. Nhưng thế vậy chúng ta xem cái đà như của năm 2022, cái xu hướng tiếp theo là như thế nào? Xin mời quý vị hướng mắt lên màn hình. Đây, trên màn hình anh chị đang nhìn thấy xu hướng của giá vàng. Thì cái nhịp tăng trưởng rất là mạnh mẽ từ tháng 8 năm 2018 và kết thúc vào tháng 8 năm 2020. Và từ tháng 8 năm 2020 bắt đầu đi vào xu hướng điều chỉnh. Hết của năm 2021 chúng ta mới kết thúc cái nhịp điều chỉnh này. Và đặc biệt hệ thống xác nhận của tôi nhận thấy là hệ thống xác nhận đã kết thúc cái nhịp điều chỉnh này confirm lại, đó là vào ngày 29 tháng 9. Và từ đây thì xu hướng thị trường là tôi nhận định là xu hướng của năm 2022 là xu hướng tăng trưởng, ưu tiên tăng nhiều hơn là ưu tiên giảm. Đấy. Cá nhân tôi nhận định là trong vòng năm 2020 thì xu hướng của thị trường là ưu tiên tăng. Thưa quý vị nhà đầu tư, khi giá kim loại quý trên thị trường tài chính quốc tế tăng trưởng thì nó sẽ tác động tích cực cho tới giá kim loại quý trong thị trường trong nước. Khi nhà đầu tư sở hữu vàng miếng thì đây là được gọi là một kênh đầu tư giữ tích trữ tài sản, chứ không phải là kênh đầu tư để chúng ta có thể tạo đồng dòng tiền trong ngắn hạn. Chính vì vậy cho nên là nếu như bạn đầu tư vào kim loại quý thì bạn cần phải có tầm nhìn dài, thời gian đầu tư dài. Có nghĩa là gì? Bạn tích trữ một lượng tiền mặt của mình chuyển qua kênh vàng vật chất để giữ bảo vệ cái tài sản của mình. Thì đây là một trong những cái nội dung mà được rất là nhiều các anh chị cao tuổi hay quan tâm, hay inbox cho tôi, hỏi tôi ở trên các kênh mạng xã hội. Thì xin thưa, đầu tư vàng vật chất nó là một cái đầu tư dài, một kênh đầu tư dài, một lớp tài sản đầu tư dài và không thể thiếu. Bạn có thể sử dụng đến 15-20% tổng cái danh mục đầu tư của mình để có thể đầu tư vào kim loại quý. Tiếp theo tôi muốn nói đến lớp tài sản thứ ba mà năm qua rất là sôi động, đó là thị trường tiền tệ kỹ thuật số. Ở trong năm qua, đối với thị trường tiền tệ kỹ thuật số liên tục đạt được những cái mốc đỉnh cao mới, là xét về vốn hóa thị trường, xét về khối lượng giao dịch cũng như là xét về mặt giá. Thì trong năm 2021 là giá của đồng Bitcoin đã có những lúc đạt được những cái đỉnh cao, liên tục đạt được hai cái đỉnh cao mới. Tuy nhiên, liệu đây có phải là đà tăng bền vững? Và ở trong năm 2021 thì có một cái xu hướng mới được xuất hiện, đó là xu hướng NFT, và cũng đã tạo ra được rất là nhiều startup thành công ở trong năm 2021. Thế vậy là cái xu hướng tiếp theo là như thế nào? Xin mời quý vị hướng mắt lên màn hình để chúng ta cùng nhìn, phân tích một cái chỉ dẫn lớn của thị trường, đó là chỉ dẫn ở đồng BTC hay còn gọi là đồng Bitcoin. Trên đồ thị anh chị đang nhìn thấy đây là đồ thị nến tuần của đồng Bitcoin, và xu hướng như tôi đã nhận định ở nhiều tập Bitcoin về đồ đá thì đây là xu hướng giảm từ T1, giảm điều chỉnh từ T1 về L1, và có cái mức điều kiện của sóng, đó là các bạn nhìn thấy ở trên đồ thị đây, các bạn nhìn thấy đấy, đồ thị điều kiện của sóng tăng tiếp diễn tăng bền là cái nhịp giảm này nó phải đứng trên 19.700. Nếu như nhịp giảm này mà nó lại về vi phạm điều kiện sóng là 19.700 thì cái mùa đông của Bitcoin nó sẽ còn kéo dài rất là lâu nữa, và lúc đấy là đồ thị nó sẽ còn đi lình xình rất là lâu, và như thế sẽ là gì? Nhà đầu tư không thích cái điều đó. Thế vậy là trong ngắn hạn thì các bạn có thể nhìn thấy các cái mức hỗ trợ là mức 33.000 thì đây nó đã chạm rồi, và đầu trên là mức kháng cự là 44.400, ở đầu phía dưới là có mức 24.700, và sâu hơn nữa điều kiện sóng là 19.700. Thưa quý vị, năm 2022 thì tôi vẫn nhận định là xu hướng của thị trường crypto nói chung và xu hướng của đồng Bitcoin nói riêng, thì đây là một năm mà cái xu hướng đi ngang chiếm chủ đạo. Đi ngang và xu hướng giảm ít nhất là nó phải chiếm đến 6 tháng đầu năm 2022.
Bây giờ hiện tại bây giờ thì xu hướng của sóng C, các bạn nhìn trên màn hình đây, sóng C còn chưa kết thúc, và nếu như anh chị nhìn vào đồ thị ngắn hạn hơn thì sẽ nhìn thấy chi tiết. Trên màn hình anh chị nhìn thấy đồ thị ngắn hạn hơn, đây là đồ thị D1. Thế vậy là từ sóng B đi xuống sóng C này là đi 5 sóng L1, T1 và L2, T2. Bây giờ L2 nó còn chưa kết thúc thì nó sẽ còn va đập quanh cái khu vực này, và từ đây nó đi lên thẳng T2, và từ T2 nó sẽ có một nhịp giảm về L3 nữa. Có nghĩa là gì? Xu hướng của đồng BTC trong 6 tháng đầu năm theo cá nhân tôi nhận định thì chưa thể nào vào sóng tăng được, mà nó vẫn chỉ là gì? Những cái nhịp hồi nhỏ của sóng giảm từ T1 về L1. Thế vậy là khi mà đồng BTC vẫn còn chưa có tạo ra được một cái đà tăng mới thì nhà đầu tư và kênh tiền tệ kỹ thuật số thì chờ đợi ở cái danh mục nào? Thì xin thưa, năm 2021 đó là một cái xu hướng mới của NFT, và tôi tin rằng năm 2022 thì đây vẫn là một cái xu hướng và làm cho thị trường tiền tệ kỹ thuật số sẽ có những cái luồng gió mới và sẽ có được những cái startup mới được ra đời, và nó sẽ tăng được cái sức hút của nhà đầu tư và có thể làm cho volume của thị trường tăng lên. Trên đây, nhân dịp đầu năm thì tôi phân tích 3 lớp tài sản. Một là đối với thị trường chứng khoán, hai là với thị trường kim loại quý, và ba là thị trường tiền tệ kỹ thuật số, thì giúp cho anh chị em nhà đầu tư có thêm góc nhìn nhân dịp Tết đến xuân về. Và kính chúc nhà đầu tư một năm mới có nhiều trải nghiệm mới tuyệt vời trong thị trường đầu tư tài chính, đặc biệt là gặt hái cho mình được nhiều thành công. Và trên hết, hãy từng bước tích lũy trải nghiệm cho mình, bởi vì thị trường vẫn còn đó, cơ hội vẫn còn nhiều, và chúng ta là nhà đầu tư thì chúng ta phải tự quản trị lấy chính mình. Xin phép được hẹn gặp lại tất cả quý vị nhà đầu tư. Kính chúc một năm mới an khang thịnh vượng và vạn sự như ý.